Chào mừng anh Cambaday Phổi Bay. Hôm nay mình sẽ dẫn anh em khám phá những loài vật kỳ lạ nhất hành tinh, những sinh vật mà bạn sẽ không tin là có thật. Trái đất của chúng ta còn vô số điều bí ẩn, và danh sách hôm nay sẽ khiến bạn phải thay đổi hoàn toàn thế giới quan về động vật. Có loài sở hữu siêu năng lực tái tạo như siêu anh hùng, có loài lại cute như bước ra từ phim hoạt hình Disney. Mỗi loài là một câu chuyện, một sự sáng tạo đỉnh cao của mẹ thiên nhiên. Sau video này, đảm bảo bạn sẽ càng yêu quý sự đa dạng của thế giới tự nhiên quanh ta. Sẵn sàng chưa? Hành trình vào thế giới sinh vật ALMA bắt đầu ngay bây giờ. Mở đầu, chúng ta gặp Axolotl, kỳ rồng Mexico với khuôn mặt lúc nào cũng cười toe toét. Nhìn qua, bạn sẽ nghĩ đây là một sinh vật bước ra từ truyện tranh, với đôi mắt tròn xoe và nụ cười bất tận, khiến ai cũng phải bật cười thích thú. Nhưng đằng sau vẻ ngoài dễ thương ấy là cả một câu chuyện kỳ diệu về sự sống sót và thích nghi. Axolotl trông như một nhân vật hoạt hình sống động, nhưng điều đặc biệt nhất ở nó chính là khả năng tái sinh thần thánh mà hiếm loài nào trên trái đất có được. Không chỉ là biểu tượng của sự dễ thương, Axolotl còn là minh chứng cho sức mạnh phi thường của tự nhiên. Mặt chân, đuôi, thậm chí một phần não hay tim, Axolotl đều có thể mọc lại y như cũ. Dù bị thương nặng đến đâu, chỉ cần còn sống, nó vẫn có thể phục hồi hoàn toàn, không để lại sẹo. Điều này khiến các nhà khoa học không khỏi kinh ngạc và tò mò về bí mật sinh học ẩn giấu bên trong sinh vật nhỏ bé này. Khả năng tái sinh này nhờ vào lượng lớn tế bào gốc đặc biệt, cho phép Axolotl tái tạo mỗi bộ phận cơ thể. Các nhà khoa học trên khắp thế giới đã và đang nghiên cứu Axolotl với hy vọng một ngày nào đó có thể ứng dụng khả năng này vào y học, giúp con người chữa lành vết thương, thậm chí tái tạo các cơ quan bị tổn thương. Không chỉ vậy, Axolotl còn giữ mãi hình dạng ấu trùng, không bao giờ lớn như các loài kỳ rông khác. Dù đã trưởng thành về mặt sinh sản, nó vẫn giữ lại các đặc điểm của thời thơ ấu như mạng ngoài và thân hình nhỏ nhắn, tạo nên vẻ ngoài baby forever cực kỳ đáng yêu. Cả đời sống dưới nước, mặt cười trẻ con, đúng kiểu baby forever. Axolotl không bao giờ rời khỏi môi trường nước, và chính điều này giúp nó trở thành một trong những sinh vật độc đáo nhất hành tinh. Tuy nhiên, Axolotl đang trên bờ vực tuyệt chủng do môi trường sống ở Mexico bị ô nhiễm và thu hẹp nghiêm trọng. Những hồ nước ngọt từng là thiên đường của chúng giờ đây bị đe dọa bởi rác thải, hóa chất và sự xâm lấn của các loài ngoại lai. Hầu hết Axolotl bạn thấy ngày nay đều là nuôi nhốt trong bể cá hoặc được bảo tồn trong phòng thí nghiệm. Ngoài tự nhiên, số lượng của chúng đã giảm xuống mức báo động độ, khiến các nhà bảo tồn phải chạy đua với thời gian để cứu lấy loài vật kỳ diệu này. Một sinh vật vừa đáng yêu, vừa là kho báu sinh học, lại có nguy cơ biến mất mãi mãi. Nếu không có sự chung tay bảo vệ, có lẽ thế hệ sau chỉ còn biết đến Axolotl qua sách vở và tranh ảnh. Hy vọng con người sẽ bảo vệ môi trường để Axolotl không chỉ còn trong sách vở. Những nỗ lực phục hồi môi trường sống và nhân giống trong phòng thí nghiệm đang được triển khai, nhưng vẫn cần sự quan tâm của cả cộng đồng. Mẹ thiên nhiên đúng là hack game khi tạo ra sinh vật này. Ngoại hình độc lạ, siêu năng lực tái sinh, trẻ mãi không già. Axolotl là minh chứng cho sự sáng tạo không giới hạn của tự nhiên, khiến chúng ta phải ngỡ ngàng và thán phục. Nếu có cuộc thi sinh vật kỳ lạ nhất, Axolotl chắc chắn là ứng viên vô địch, không chỉ vì ngoại hình mà còn bởi những khả năng phi thường mà nó sở hữu. Bạn nghĩ sao về siêu năng lực của nó? Comment bên dưới nhé! Liệu bạn có muốn sở hữu khả năng tái sinh như Axolotl không? Lúc đầu mình còn tưởng đây là chuyện cổ tích, nhưng Axolotl hoàn toàn có thật. Sự tồn tại của nó là minh chứng cho những điều kỳ diệu vẫn còn ngoài kia cho chúng ta khám phá. Thế giới tự nhiên thật vi diệu, mỗi lần tìm hiểu lại thấy mình nhỏ bé trước sự sáng tạo của tạo hóa. Mỗi sinh vật đều có câu chuyện riêng, và Axolotl là một trong những câu chuyện truyền cảm hứng nhất. Cái tên Axolotl trong tiếng Aztec nghĩa là chó nước, nhưng với mình, nó xứng đáng là kỳ tích sống. Không chỉ là biểu tượng của Mexico, Axolotl còn là biểu tượng của hy vọng và sự bền bỉ. Một minh chứng cho sự tiến hóa và kiên cường của sự sống. Dù đối mặt với muôn vàn thử thách, Axolotl vẫn tồn tại, vẫn mỉm cười như chưa từng biết đến nỗi buồn. Hy vọng câu chuyện về Axolotl khiến bạn thấy thú vị. Đừng quên chia sẻ cảm nhận của bạn về sinh vật đặc biệt này nhé. Đó là nhân vật đầu tiên, một khởi đầu quá ấn tượng. Hãy cùng mình tiếp tục khám phá những sinh vật kỳ lạ khác trên hành tinh này. Tiếp theo, hãy đến thảo nguyên Trung Á gặp loài vật có cái mũi ngoài hành tinh nhất thế giới. Bạn đã sẵn sàng cho bất ngờ tiếp theo chưa? Sẵn sàng chưa? Chúng ta tiếp tục hành trình, chuyển kênh. Tiếp theo là linh dương Saiga, sinh vật với cái mũi đi nhất hành tinh. Nếu bạn từng nghĩ động vật ngoài hành tinh chỉ có trong phim khoa học viễn tưởng, thì hãy nhìn Saiga. Nó là minh chứng sống cho sự kỳ lạ của tự nhiên. Cái mũi to, phong, rụ xuống như vòi với mini này không chỉ để làm cảnh. Nhìn gần, chiếc mũi ấy vừa buồn cười vừa đáng yêu, khiến Saiga trở thành một trong những loài động vật dễ nhận biết nhất trên thế giới. Nhưng đằng sau vẻ ngoài kỳ quặc đó là một tuyệt tác tiến hóa. Chiếc mũi này là máy lọc không khí và điều hòa mini, giúp Saiga sống sót ở thảo nguyên Trung Á khắc nghiệt, nơi gió bụi và nhiệt độ thay đổi liên tục.
Mùa hè, mũi Saiga lọc sạch bụi mịn bay mù trời. Mùa đông, nó làm ấm không khí lạnh buốt trước khi vào phổi, bảo vệ Saiga khỏi những cơn gió rét cắt da cắt thịt. Nhờ đó, Saiga chịu được nhiệt độ từ 40 độ C, nặng cháy da đen, 50 độ C lạnh tê tái. Ít loài động vật nào có thể thích nghi với sự khắc nghiệt như vậy. Nhưng số phận Saiga cũng ham hiu, từng có hàng triệu con lang thang trên thảo nguyên, nay bị săn bắn lấy sừng để làm thuốc và mất môi trường sống, suýt tuyệt chủng chỉ trong vài thập kỷ. Nhờ nỗ lực bảo tồn không mệt mỏi của các nhà khoa học và tổ chức quốc tế, số lượng Saiga đang dần hồi phục. Tuy nhiên, chúng vẫn đối mặt với dịch bệnh nguy hiểm và tác động của biến đổi khí hậu, khiến tương lai của loài này vẫn rất mong manh. Saiga là di tích sống từ kỳ băng hà, từng sống cùng với ma mút, tê giác lông mượt và hổ răng kiếm. Hơn 10.000 năm trước, chúng đã chứng kiến những biến động lớn của trái đất. Ngoại hình vừa cổ xưa, vừa như sinh vật ngoài hành tinh, Saiga là minh chứng cho sự thích nghi phi thường và sức sống mãnh liệt của tự nhiên. Cái mũi của nó khiến mình liên tưởng đến phim Star Wars, vừa kỳ cục, vừa đáng yêu, như thể một nhân vật bước ra từ giai ngân hà xa xôi. Hành trình của Saiga là câu chuyện về sinh tồn, thích nghi và sự mong manh của sự sống giữa thiên nhiên rộng lớn, nơi mọi thử thách đều có thể trở thành mối đe dọa. Mỗi loài vật, dù kỳ lạ đến đâu, đều là mắt xích quan trọng của hệ sinh thái. Sự tồn tại của Saiga góp phần duy trì cân bằng sinh học cho cả thảo nguyên rộng lớn. Bảo vệ chúng là bảo vệ sự đa dạng và cân bằng của hành tinh, cũng là bảo vệ chính tương lai của loài người. Vậy là chúng ta đã gặp hai sinh vật không tưởng, một bất tử, một muội ngoài hành tinh. Mỗi loài đều có câu chuyện riêng, độc đáo và đầy cảm hứng. Sẵn sàng lăn xuống đại dương gặp nhân vật tiếp theo chưa? Hãy cùng khám phá những bí ẩn kỳ diệu khác của thế giới tự nhiên. Đeo bình dưỡng khí lan xuống hơn 3.000 mét, bạn sẽ gặp bạch tuộc Dumbo, sinh vật cute lạc lối dưới đáy đại dương. Đặc điểm nổi bật, hai vây lớn trên đầu như tai với Dumbo, vẩy lên vẩy xuống khi bơi, trông như chú với con bay lượn. Dumbo sống ở nơi sâu nhất từng biết đến nơi ánh sáng không thể chạm tới, không có túi mực. Dumbo dựa vào ngụy trang và di chuyển nhanh để trốn kẻ thù. Thức ăn chủ yếu là giáp xác giun và sinh vật nhỏ dưới đáy biển. Dumbo lơ lửng, dùng xúc tự tìm mồi nuốt chùm con mồi thay vì xé nhỏ. Vẻ ngoài đáng yêu nhưng là kẻ săn mồi hiệu quả. Sự tồn tại của Dumbo chứng minh, ngay cả nơi khắc nghiệt nhất cũng có thể có sinh vật đáng yêu nhất quả đất. Sẵn sàng gặp kỳ lân biển có thật chưa? 10. Kỳ lân chỉ có trong truyện cổ tích thôi ư? Không đâu nha, narwhal, hay còn gọi là kỳ lân biển, chính là bằng chứng sống đó. Chiếc ngà dài xoăn tít mà bạn thấy, thực ra là một chiếc răng nanh bên trái mọc xuyên qua môi trên, có thể dài tới tận 3 mét lần đó. Chiếc ngà này không chỉ để làm canh đâu nha, nó còn là một cơ quan cảm giác siêu nhạy, chứa hàng triệu dây thần kinh. Narwhal có thể nếm được nước, cảm nhận nhiệt độ, áp suất và cả nồng độ muối nữa. Cứ như có một cái GPS sinh học vậy. Ngà còn được dùng để giao tiếp nữa đó, mấy chú narwhal được thượng cổ ngà vào nhau như kiểu bắt tay vậy. Narwhal sống ở vùng biển băng Bắc Cực gắn liền với băng biển, nên cực kỳ khó để nghiên cứu về chúng. Nhưng mà, biến đổi khí hậu đang làm băng tấn nhanh lắm, môi trường sống của narwhal cũng vì thế mà bị đe dọa nghiêm trọng. Ngoài ra, các hoạt động của con người như vận tải, khai thác dầu khí cũng gây nguy hiểm cho mấy bạn narwhal này nữa. Nhìn narwhal bơi giữa những tảng băng với chiếc ngà dài kiêu hãnh, cứ như một sinh vật bước ra từ thần thoại vậy đó. Chiếc ngà của narwhal là minh chứng cho sự tiến hóa kỳ diệu, từ một cái răng mà biến thành vũ khí, công cụ giao tiếp và cả giác quan nữa. Mỗi lần tìm hiểu, mình lại càng thán phục sự sáng tạo của tự nhiên. Vậy là bạn đã gặp kỳ lân biển, sinh vật huyền thoại có thật rồi đó. Sẵn sàng đến Argentina gặp cục bông biệt đào đất chưa? Chuẩn bị tan chảy với Pink Fairy Armadillo, tattoo tiên hồng, sinh vật dễ thương nhất hành tinh. Nhìn qua, bạn sẽ nghĩ đây là một món đồ chơi bông mềm mại, nhưng thực ra đây là một trong những sinh vật bí ẩn và hiếm gặp nhất thế giới động vật. Nhớ nhất hồ tattoo, chỉ 9 cm, nằm gọn trong lòng bàn tay. Kích thước nhỏ bé này khiến nó càng trở nên đặc biệt, như một cục bông sống động mà ai cũng muốn nâng niu. Điểm đặc biệt, bộ giáp màu hồng nhất, bên dưới là lông trắng muột, trông như miệng sushi cá hồi biết đi. Sự kết hợp giữa lớp giáp cung và bộ lông mềm tạo nên vẻ ngoài vừa la mặt vừa đáng yêu không thể cưỡng lại. Bộ giáp không chỉ để đẹp mà còn giúp điều hòa nhiệt độ cơ thể, máu chảy qua giáp để giải nhiệt hoặc giữ ấm. Nhờ đó, dù sống ở nơi khí hậu khắc nghiệt, nó vẫn duy trì được thân nhiệt ổn định, một khả năng sinh tồn cực kỳ thông minh. Tattoo tiên hồng là chuyên gia đào đất, sống ở vùng cát khô cằn Argentina, hầu hết thời gian dưới lòng đất. Môi trường sống của nó là những đồng cỏ khô, nơi ánh nắng gầy gặt và đất cát luôn nóng bỏng. Móng vuốt to khỏe giúp nó bơi trong cát như torpedo, chỉ cần vài giây, nó đã biến mất dưới lớp đất, để lại phía sau chỉ là dấu vết mờ nhạt. Lối sống ẩn dật khiến việc bắt gặp ngoài tự nhiên cực hiếm, thậm chí dân địa phương cả đời chưa từng thấy. Nhiều người còn cho rằng đây là sinh vật huyền thoại chỉ xuất hiện trong truyền thuyết. Thức ăn chủ yếu là kiến, ấu trùng côn trùng, tìm bằng khứu giác và xúc giác.
Đôi khi nó còn ăn rễ cây hoặc các loại côn trùng nhỏ khác, giúp cân bằng hệ sinh thái dưới lòng đất. Đáng buồn, tatu tiên hồng đang bị đe dọa tuyệt chủng do mặt môi trường sống và cực kỳ nhạy cảm với stress. Chỉ một thay đổi nhỏ trong môi trường cũng có thể khiến nó không thể sống sót. Nuôi nhốt gần như không thành công. Dù các nhà khoa học đã cố gắng, nhưng hầu hết cá thể đều không thích nghi được với điều kiện nhân tạo. Nhìn sinh vật nhỏ bé, mong manh này, khó tin nó sống sót ở sa mạc khắc nghiệt. Sự tồn tại của nó là một điều kỳ diệu giữa thiên nhiên đầy thử thách, nhưng nó là minh chứng cho sự thích nghi kỳ diệu của sự sống. Dù nhỏ bé, nó vẫn vượt qua mọi khó khăn để tồn tại hàng triệu năm. Nếu có hoa hậu động vật, tatu tiên hồng chắc chắn đoạt vương miện, không chỉ vì ngoại hình mà còn bởi sự bí ẩn và sức sống mãnh liệt. Vẻ đẹp đến từ màu sắc, sự nhỏ bé, mong manh và bí ẩn. Mỗi lần xuất hiện, nó đều khiến người ta phải trầm trồ kinh ngạc. Một viên ngọc quý mà thiên nhiên cất giấu trong lòng đất Argentina. Sự tồn tại của nó nhắc nhở chúng ta về giá trị của những điều nhỏ bé, thầm lặng trong tự nhiên. Sẵn sàng gặp sinh vật tàng hình tiếp theo chưa? Hãy tiếp tục khám phá những bí ẩn kỳ diệu của thế giới động vật cùng chúng tôi. Bạn từng mơ có siêu năng lực tàng hình, ếch thủy tinh đã tiến rất gần đến điều đó. Nhìn từ trên, nó như ếch bình thường, lật bụng lên, da trong suốt lỗ hết nội tạng, tim đập, gan, ruột, thậm chí cả trứng. Làn da trong suốt là ngụy trang cực đỉnh ánh sáng xuyên qua, làm mở viện cơ thể, kẻ thù khó phát hiện. Khi ngủ, ếch thủy tinh còn gồm 90% hồng cầu vào gan, giúp cơ thể càng trong suốt hơn. Đây là khả năng chưa từng thấy ở động vật có xương sống khác, mở ra tiềm năng ứng dụng y học. Ếch thủy tinh sống ở rừng nhiệt đới Trung và Nam Mỹ, gần suối chảy xiết. Con đực canh trùng trên lá, bảo vệ khỏi kẻ săn mồi, ông bố cực kỳ có trách nhiệm. Khi trùng nở, nòng nọc rơi xuống suối, bắt đầu vòng đời mới. Làn da mỏng manh khiến chúng cực nhạy cảm với ô nhiễm, mật môi trường sống và nằm treat. Chúng là chỉ thị sinh thái. Sức khỏe của chúng phản ánh sức khỏe cả hệ sinh thái. Nhìn xuyên qua cơ thể sống, thấy tim đập là trải nghiệm vừa kỳ lạ vừa thiêng liêng. Thế giới tự nhiên thật không ngừng làm ta kinh ngạc. Sẵn sàng gặp quái vật tuyết dưới đáy biển chưa? Gặp cua Yeti, quái vật tuyệt của biển sâu, nhưng không đáng sợ mà cực kỳ đặc biệt. Càng và chân phủ lông trắng như vừa đi trượt tuyết về. Sống ở độ sâu hơn 2.200 mét, gần miệng phun thủy nhiệt, nơi nước nóng giàu hóa chất. Bộ lông không chỉ để đẹp, đó là vườn vi khuẩn di động. Cửa vây càng qua dòng nước giàu hóa chất để nuôi vi khuẩn, rồi ăn luôn chúng. Từ trong trọt thức ăn trên cơ thể, hệ thống nông nghiệp cá nhân siêu hiệu quả. Lớp vi khuẩn còn giúp giải độc hóa chất như bộ giáp hóa học, bảo vệ cửa. Của Yeti gần như mù, sống nơi tối đen, cảm nhận môi trường bằng lông và râu. Phát hiện của Yeti đã thay đổi hiểu biết về sự sống. Nó chứng minh sự sống có thể tồn tại ở nơi khắc nghiệt nhất. Mọi sinh vật chúng ta gặp đều phá vỡ mọi định nghĩa về động vật. Trí tưởng tượng con người vẫn còn thua xa sự sáng tạo của mẹ thiên nhiên. Đó là nhân vật cuối cùng trong danh sách Alma hôm nay. Bạn ấn tượng với sinh vật nào nhất? Bình luận bên dưới nhé. Vậy là chúng ta đã cùng nhau khám phá những sinh vật kỳ lạ nhất hành tinh, từ axolotl, bất tử của Yeti lông tuyết đến ếch thủy tinh trong suốt. Mỗi loài là một kiệt tác của sự sống, minh chứng cho sự sáng tạo vô hạn của tự nhiên.